nói Free Fire từ ngày 26 tháng 4 đến ngày mùng 2 tháng 5. Tham gia ngay vào sự kiện 30 tháng 4 của Free Fire. Sưu tập đủ 6 thẻ chiến thắng để đổi lấy những phần quà ước định. Thì giao nộp hết thẻ chiến thắng. Đừng để tao đá cho không trượt phát nào. Bố mày là sợ mày quá cơ. Mày phải hiểu là ngày hôm nay có 30 thằng nói với tao câu này nhé. Chúng nó trở thành cái hòm xác hết rồi, hiểu chưa? Hôm nay 6 thẻ chiến thắng và trang phục cục sẽ thuộc về tao. Thẻ Hải quân. Giết. Từ từ, bình tĩnh. Đợi tao tìm thẻ của tao đã. Từ từ, nhầm. Chúng mày làm cái gì đấy hả? Đây là người yêu tao. Tao bảo giết cơ mà. Tao nói cho mày biết nhá, tao cũng không bao giờ động người yêu của tao. Tao bảo giết là tại mày. Lan Quyên. Thế tại sao mà cho Olivia? Bây giờ chúng nó yêu nhau, đánh nhau chết cơ kìa. Bây giờ thì rút thẻ tử tế ra. Tao lại phải xoắn mày à? Rồi đếm đi. Cùng đếm. 3, 2, 1. Thẻ bộ binh. Alo, ai gọi tôi à? Đang đâu ấy? Cái gì? Giờ này đang tắm biển ở đảo Thiên Đường á? Về ngay tháp đồng hồ xử lý cho tao vụ này coi. Quân á, gọi cái gì mà gọi? Người ta đang tăng nắng. Bây giờ chỉ lôi vũ khí bí mật ra rồi. Chúng nó chuẩn ý anh ấy.
years later. Thôi, thôi, con lạy hai mẹ. Hai mẹ bớt sống ảo đi cho con nhờ. Thôi mày còn cái gì mày lôi nốt ra đi. Mày cũng thế. Để cũ rồi. Tính sao giờ? Bây giờ mày hỏi tao thì tao biết hỏi ai. Để có thể sưu tập đủ 6 loại thẻ chiến thắng và đổi được các trang phục khủng từ 26 tháng 4 đến mùng 2 tháng 5. Ngoài thu thập huy hiệu xe tăng trong game, người chơi có thể đổi cho người chơi khác. Không nói sớm. Nhớ phải đánh nhau. Nào. Bằng giam. Hải quân. Đăng ký và nhấn nút chuông thông báo của Garena Free Fire ngay hôm nay. Quản phí, nhân vật, trang phục mới và giải đấu eSports đỉnh cao.